Bây giờ sẽ là láp bài tượng trưng cho biểu tượng bướm bướm butterfly. Rebirth có nghĩa là năng lượng của bạn là năng lượng tái sinh. Mỗi lần bạn mệt mỏi hay là vấp phải một cái hành trình gì đó thì khả năng tái sinh làm tái tạo năng lượng của bạn để đứng lên tiếp tục rất là mạnh ha. You can reinvent yourself. Bạn có khả năng tái sinh chính mình. Open up the rewards of the change. Mở ra những món quà của sự thay đổi. Khả năng thay đổi thích nghi của bạn khá cao ha. You have brilliance of share of the world, có nghĩa là bạn có mang được những ánh sáng và sự tỏa sáng, sự thông minh, sự tỏa sáng, năng lượng tích cực cho thế giới. Love every part of your journey. Hãy trân trọng và yêu thương mọi bước nhỏ, những cái phần của chuyến hành trình vũ trụ này của các bạn nhé. Năng lượng của bạn khá mạnh nhé. Bye bye.